Hello anh em. Thì là hổm mình có mua một chiếc GTX G150 để chuẩn bị 2 tháng 9 này mình sẽ làm một cái chuyến đi đâu đó ha anh em. Nhưng mà xui một cái thì mình mua chiếc xe này đã gần 3 tháng rồi nhưng mà vẫn chưa có bộ hồ sơ gốc để làm biển số ha anh em. Thì hiện tại thì xe mình vẫn chưa có biển số luôn. Thật sự là rất là xui anh em. Nên là 2 tháng 9 này thì mình đành ở nhà luôn anh em. Nè, anh em thấy đường lộ như thế này đây mình còn không dám xách xe ra chạy đi nữa thì làm sao mà đem chiếc xe này mà đi chơi xa được, đúng không anh em? Quá xui, quá xui anh em ơi.